Chào mừng các bạn đến với kênh Giác Ngộ Đường. Hôm nay, chúng ta cùng nhau bước vào một cuộc hành trình đầy thú vị, khám phá một chủ đề gây tranh cãi và đầy ẩn số. Phúc hay họa khi trúng số độc đắc? Bao nhiêu người mơ ước về khoảnh khắc đổi đời chỉ trong một đêm? Chỉ cần một tấm vé số, một con số may rủi, cuộc sống có thể lột xác hoàn toàn. Từ cảnh nghèo khó, túng thiếu bước sang giàu sang, phú quý. Hình ảnh những người trúng số độc đắc, mua nhà, mua xe, du lịch khắp thế giới thường xuyên xuất hiện trên các phương tiện truyền thông, khiến biết bao trái tim thổn thức, hy vọng. Nhưng đằng sau ánh hào quang rực rỡ ấy, liệu có ẩn chứa những bóng tối, những tai ương khó lường? Liệu cái gọi là lộc trời ấy thực sự là một món quà của số phận, hay là một thử thách nghiệt ngã, một ngọn lửa có thể thiêu đốt cả gia đình, cả dòng tộc? Câu chuyện về những người trúng số độc đắc, số phận xoay chuyển chóng mặt đã trở thành đề tài bất tận của vô vàn bài báo, phim ảnh và cả những câu chuyện truyền miệng. Có người từ kẻ vô danh trở thành triệu phú, xây dựng đế chế kinh doanh đồ sộ, sống hạnh phúc trọn đời. Nhưng cũng có người, sau một đêm đổi đời, lại rơi vào bi kịch tột cùng, gia đình tan vỡ, tiền bạc tiêu tán, thậm chí mất mạng trong sự cô độc, tuyệt vọng. Hôm nay Giác Ngộ Đường sẽ cùng bạn phân tích sâu sắc vấn đề này qua hai câu chuyện có thật. Hai số phận trái ngược được trích dẫn từ hai video gây chấn động cộng đồng mạng. Chuyện tâm linh có thật, phước họa và nghiệp báo của một gia tộc, và phúc, họa của một làng trúng số độc đắc. Hai câu chuyện này sẽ hé lộ cho bạn một chân lý sâu xa về luật nhân quả, về ý nghĩa thực sự của lộc trời, và hơn hết, về tầm quan trọng của tâm đức trong việc xây dựng một cuộc đời hạnh phúc, viên mãn. Bạn đã sẵn sàng khám phá bí ẩn đằng sau những con số may mắn này chưa? Câu chuyện về gia đình của Diệu Kim là một minh chứng sinh động và sâu sắc cho luật nhân quả trong cuộc sống. Nhìn vào sự đối lập giữa mẹ của Diệu Kim và các bác của cô, ta thấy rõ ràng những bài học quý giá mà Phật Pháp đã truyền dạy từ ngàn xưa. Mẹ của Diệu Kim là một người con hiếu thảo, chăm sóc bà ngoại tận tụy, dù cuộc sống gia đình gặp không ít khó khăn. Bà không chỉ cung dưỡng mẹ ruột một cách chu đáo mà còn luôn đối xử với mọi người xung quanh bằng tấm lòng bao dung và nhân ái. Ngược lại, các bác của Diệu Kim lại hoàn toàn trái ngược. Họ không chỉ bỏ bê trách nhiệm với mẹ ruột mà còn cư xử lạnh nhạt, thậm chí là thô lỗ, xem việc phụng dưỡng mẹ như một gánh nặng. Sau khi bà ngoại qua đời, những người con bất hiếu ấy còn tranh chấp tài sản, gây ra nhiều bất hòa trong gia tộc. Kết quả của hai thái độ sống này không phải đến ngay lập tức, nhưng lại vô cùng rõ ràng khi nhân quả trổ ra. Mẹ của Diệu Kim với lòng hiếu thảo và đức tính thiện lành đã bất ngờ trúng số độc đắc. Đây có thể xem là phước báu do bà tích lũy qua nhiều năm sống đúng với đạo làm người. Sau đó, công việc kinh doanh của gia đình bà cũng ngày càng thuận lợi. Mọi người trong gia đình sống hòa thuận, yêu thương nhau. Ngược lại, các bác của Diệu Kim, những người từng coi thường mẹ ruột, lại rơi vào cảnh tán gia bại sản, bệnh tật liên miên và cuối cùng bị chính con cái mình ruồng bỏ. Họ trở thành nạn nhân của chính hành vi bất hiếu mà họ đã gieo. Nhìn sâu vào câu chuyện, ta thấy luật nhân quả vận hành một cách tự nhiên và công bằng. Trong Phật Pháp, nhân quả không phải là sự trừng phạt hay ban thưởng, mà là phản ứng của những hành động mà chúng ta đã gieo. Đức Phật từng dạy, hãy nhìn hành động của bạn, vì hành động tạo nên thói quen tạo nên tính cách, và tính cách định hình số phận. Mẹ của Diệu Kim đã gieo nhân thiện, và kết quả là bà gặt hái được những điều tốt lành. Ngược lại, các bác của Diệu Kim đã gieo nhân bất thiện, và quả báo đã đến không tránh khỏi. Những câu chuyện tương tự không chỉ tồn tại trong đời sống hàng ngày, mà còn có thể thấy rõ trong lịch sử. Một ví dụ nổi tiếng là cuộc đời của Hoàng đế Ashoka, một vị vua quyền lực của Ấn Độ cổ đại. Lúc trẻ, ông từng là một bạo chúa, gây ra nhiều chiến tranh và đau khổ. Nhưng sau khi chứng kiến sự tàn phá do mình gây ra trong trận chiến Kalinga, ông đã giác ngộ và quyết tâm thay đổi. Ashoka dành cả đại đời còn lại để truyền bá Phật Pháp, sống thiện lành và trở thành một vị vua hiền minh được nhân dân kính yêu. Hành trình của ông là minh chứng cho việc chuyển hóa từ ác nhân sang thiện quả. Trong xã hội hiện đại, câu chuyện về luật nhân quả vẫn là bài học không hề lỗi thời. Chúng ta có thể thấy qua những sự kiện như sự nghiệp của các doanh nhân hay chính trị gia nổi tiếng. Warren Buffett, một trong những tỷ phú nổi tiếng nhất thế giới, từng chia sẻ rằng ông luôn chú trọng đến việc sống tử tế và có đạo đức trong công việc,
cũng như cuộc sống. Dù ông không công khai gắn bó với Phật Pháp, nhưng triết lý sống của ông phản ánh tinh thần gieo nhân thiện để gặt quả lành. Một trường hợp ngược lại có thể kể đến những lãnh đạo hoặc doanh nhân vì lợi ích cá nhân mà gây ra thiệt hại lớn lao cho xã hội. Đến khi hậu quả xảy ra, họ không chỉ mất đi sự nghiệp mà còn bị xã hội quay lưng. Đây chính là lời cảnh tỉnh mạnh mẽ. Không ai thoát khỏi vòng nhân quả, dù người đó có quyền lực hay giàu có đến đâu. Trở lại câu chuyện của gia đình Diệu Kim, nó còn nhắc nhở chúng ta về giá trị của sự hiếu thảo, vốn được xem là một đức tính quan trọng trong Phật Pháp. Đức Phật từng nhấn mạnh rằng, phụng dưỡng cha mẹ là một trong những cách tốt nhất để tích lũy công đức. Lòng hiếu thảo không chỉ mang lại phước báu cho đời này, mà còn là một nhân lành cho những kiếp sống tương lai. Thực tế, chúng ta không thể kiểm soát tất cả mọi thứ trong cuộc sống, nhưng hành động và thái độ của chính mình là điều nằm trong tầm tay. Qua câu chuyện này, ta học được rằng mỗi suy nghĩ, lời nói và việc làm đều là một hạt giống mà ta gieo xuống. Nếu hạt giống ấy thiện lành, nó sẽ nảy mầm thành cây trái ngọt ngào. Ngược lại, nếu gieo nhân bất thiện, quả đắng sẽ không thể tránh khỏi. Những bài học từ Phật Pháp không chỉ giúp ta cải thiện bản thân mà còn góp phần xây dựng một xã hội tốt đẹp hơn. Bằng cách sống đúng với đạo lý, ta không chỉ tự mang lại hạnh phúc cho mình mà còn lan tỏa niềm an lạc đến những người xung quanh. Câu chuyện của mẹ Diệu Kim là một lời nhắc nhở rằng dù ở bất kỳ hoàn cảnh nào, hãy luôn chọn gieo những hạt giống thiện lành. Gieo nhân nào, gặt quả nấy, đó là chân lý bất biến của cuộc đời. Làng Võ Độc Đắc ở Long An là một câu chuyện đầy tâm huyết về mối quan hệ giữa tiền bạc, hạnh phúc và đạo đức. Những người dân ở đây, sau một đêm đổi đời nhờ vận động có thể bất ngờ, lại rơi vào những bi kịch mà chính họ cũng không thể ngờ tới. Qua những câu chuyện cụ thể ở làng, ta thấy rằng tiền bạc không tự động mang lại hạnh phúc. Ngược lại, nếu không có trí tuệ và đạo đức, tiền bạc có thể trở thành ngọn nguồn của nỗi đau. Khi một làng mã não có nhiều người Việt số, không khí ban đầu chắc chắn là tinh hoan, niềm vui vỡ òa vì nghĩ rằng mọi khó khăn tài chính đã tan biến. Nhưng niềm vui ấy chỉ là thoáng qua. Phần lớn người Việt tại đây chưa biết cách sử dụng số tiền đó mà họ chưa từng nghĩ mình sẽ có. Họ lao vào ăn chơi, tiệc tùng, cờ bạc, đầu tư vô tội vạ, dẫn đến hậu quả không thể cứu được. Đó là bi kịch không chỉ của cá nhân mà còn của cả gia đình và xã hội xung quanh họ. Câu chuyện của anh Hòa là một ví dụ điển hình. Từ một người đàn ông lao động cần mẫn, anh từ bỏ công việc sau khi thám số, chìm đắm rượu chè và những thú vui tạm bợ. Tiền bạc dần cạn kiệt và cuối cùng anh không chỉ mất hết tài sản mà còn đánh mất cả ý nghĩa cuộc sống. Trường hợp của anh Bảy lại phức tạp hơn. Số tiền ngòi số, anh trở thành mục tiêu của kẻ xấu, dẫn đến việc lừa đảo, lừa tiền. Trong lúc tuyệt vọng, anh chọn kết thúc cuộc đời mình, để lại nỗi đau không nguôi cho gia đình. Đáng sợ hơn cả là câu chuyện của bà Ngàn, người đã độc chồng chỉ vì ông không chịu chia số tiền Việt số. Điều này không chỉ cho thấy sự tàn phá của tiền bạc, mà còn là sự suy thoái đạo đức khi vui lòng tham chiếm át lý trí. Những câu chuyện này làm ta nhớ đến lời dạy của Đức Phật về dục vọng và đau khổ. Theo Tứ Diệu Đế, dục vọng Tanha là nguyên nhân gốc rễ của mọi đau khổ trong cuộc đời. Khi con người không kiểm soát được lòng tham, không hiểu được giá trị thực sự của hạnh phúc, họ rất dễ bị cuốn vào vòng xoay của cám dỗ và đau khổ. Trong trường hợp này, tiền bạc chỉ là phương tiện tiện lợi, nhưng cách người đối xử với nó mới thực sự quyết định họ sẽ nhận lại được điều gì. Tiền bạc không phải là xấu, nhưng nó là một thử thách được phép đối với tâm đức của mỗi người. Ta có thể xem lại lịch sử để tìm thấy những trường hợp tương tự. Andrew Carnegie, một trong những người giàu nhất thế giới ở thế kỷ 19, đã dành một phần tài sản của mình để làm việc thiện, xây dựng thư viện và trường học. Ông tin rằng tiền bạc chỉ thực sự có giá trị khi nó được sử dụng để làm lợi ích cho cộng đồng. Ngược lại, nhiều doanh nhân hay chính trị đã sa ngã vì lòng tham vô đáy, dẫn đến sự suy sụp không chỉ của sự nghiệp mà cả danh tiếng, thậm chí là mạng sống. Những thiền sư nổi tiếng như Thích Nhất Hạnh cũng từng giảng rằng của cải vật chất chỉ mang lại hạnh phúc khi ta biết cách sử dụng chúng để giúp đỡ người khác và tạo ra giá trị bền vững. Một câu chuyện liên quan đến thiền sư Ajahn Chah, một trong những vị thầy nổi tiếng nhất của Phật giáo Nguyên Thủy, cũng minh họa điều này. Có một lần, một tín đồ giàu có đến nhờ thầy chỉ dẫn cách sống hạnh phúc
với tài sản của mình. Thầy nói rằng, của cải giống như nước biển, càng uống càng khát. Hãy dùng chúng để tưới mát cuộc đời, thay vì để bản thân chìm trong cơn khát. Từ góc nhìn này, những người dân trong làng trúng số đã thất bại không phải vì tiền bạc, mà vì họ thiếu trí tuệ và tâm đức để xử lý món quà mà cuộc đời ban tặng. Tiền bạc chỉ là công cụ, nhưng nếu không có sự chuẩn bị về tâm lý và đạo đức, nó có thể trở thành con dao hai lưỡi, mang lại tai họa hơn là hạnh phúc. Câu chuyện còn nhắc nhở chúng ta về sự vô thường, một trong những giáo lý căn bản của Phật giáo. Đức Phật từng dạy rằng mọi thứ trên đời này, từ vật chất đến cảm xúc, đều thay đổi và không trường tồn. Tiền bạc cũng vậy, nó đến rồi đi, nhưng cách ta sử dụng nó có thể tạo nên những nhân lành hoặc nhân xấu cho tương lai. Nếu chỉ biết bám víu vào tiền bạc mà không phát triển tâm hồn, ta sẽ dễ dàng rơi vào cảnh khổ đau khi mọi thứ mất đi. Bài học lớn nhất từ làng trúng số độc đắc ở Long An là hãy nhìn nhận tiền bạc như một phương tiện để làm lợi ích cho cuộc sống, thay vì xem nó là mục tiêu cuối cùng. Một trái tim có tâm đức và trí tuệ sẽ biết cách biến tiền bạc thành công cụ để mang lại hạnh phúc lâu dài, không chỉ cho bản thân mà còn cho cộng đồng. Nếu không, tiền bạc sẽ trở thành gánh nặng, kéo con người rơi vào vực thẳm của tham vọng, dục vọng và đau khổ. Hai câu chuyện trên, dù khác nhau về hoàn cảnh, đều chung một bài học sâu sắc. Trúng số không phải lúc nào cũng mang lại hạnh phúc. Gia đình Diệu Kim nhờ lòng hiếu thảo và tâm đức đã biết sử dụng tiền bạc để cải thiện cuộc sống và tạo phước lành. Ngược lại, làng trúng số ở Long An vì thiếu trí tuệ và đạo đức lại rơi vào bi kịch từ tán gia bại sản đến mất mạng. Tiền bạc nếu không được quản lý bằng trí tuệ và tâm đức dễ dàng trở thành nguồn gốc của khổ đau và đổ vỡ. Lộc trời, một khái niệm quen thuộc trong đời sống văn hóa và tâm linh, thường được hiểu là phước lành hoặc sự ban phát may mắn từ trời cao. Nhưng ý nghĩa thực sự của lộc trời lại nằm sâu hơn trong sự vận hành của nhân quả. Theo Phật giáo, không có điều gì trên đời đến một cách ngẫu nhiên. Những gì ta nhận được hôm nay đều là kết quả từ các hành động, suy nghĩ và lời nói mà ta đã gieo trồng trong quá khứ. Lộc trời, trong ý nghĩa đúng đắn, không phải là một món quà bất ngờ hay sự ưu ái đặc biệt từ một đấng siêu nhiên. Đó là quả ngọt từ những hạt giống thiện lành mà con người đã gieo. Ví dụ, một người sống tử tế, biết giúp đỡ người khác, chăm chỉ làm việc và giữ tâm trong sạch sẽ tự nhiên thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống của họ. Điều này phù hợp với lời dạy trong Kinh Pháp Cú: hãy làm điều thiện, tránh điều ác và giữ tâm ý trong sạch. Đây là lời dạy của chư Phật. Luật nhân quả trong Phật giáo là nền tảng lý giải mọi hiện tượng. Đức Phật đã chỉ rõ rằng tất cả hành động, nghiệp đều mang theo hệ quả tương ứng. Hành động thiện sẽ mang lại quả lành, trong khi hành động bất thiện sẽ dẫn đến khổ đau. Câu chuyện gia đình Diệu Kim là một minh chứng điển hình. Mẹ của Diệu Kim nhờ lòng hiếu thảo và sự tận tụy chăm sóc mẹ già đã tích tụ được phước báu. Kết quả là bà không chỉ vượt qua khó khăn mà còn nhận được những may mắn bất ngờ như trúng số độc đắc. Ngược lại, các bác của Diệu Kim với thái độ bất kính và tham lam đã tạo ra nghiệp xấu dẫn đến cảnh đời đau khổ. Trong trường hợp làng trúng số ở Long An, luật nhân quả cũng thể hiện rõ. Dù nhận được số tiền lớn nhưng do thiếu tâm đức và trí tuệ, họ đã sử dụng tài sản không đúng cách, dẫn đến nghiệp báo nặng nề. Những người này đã gieo nhân bất thiện qua các hành động sa đọa như cờ bạc, rượu chè và tranh chấp, khiến cuộc đời họ đi vào ngõ cụt. Đây là một minh họa rõ ràng cho lời dạy của Đức Phật. Người ngu tưởng điều ác là tốt, cho đến khi quả ác chín mùi, họ nhận ra mình sai lầm. Vai trò của tâm đức và sự tu tập trong việc xây dựng cuộc sống hạnh phúc là không thể thay thế. Tiền bạc, danh vọng hay quyền lực đều là những yếu tố vô thường, không thể mang lại hạnh phúc bền vững nếu thiếu nền tảng đạo đức và trí tuệ. Câu chuyện của những nhân vật nổi tiếng như vua Ashoka thời Ấn Độ cổ đại là một minh chứng mạnh mẽ. Ban đầu, Ashoka là một vị vua tàn bạo, nhưng sau khi tiếp xúc với Phật Pháp, ông đã thay đổi hoàn toàn. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua hành trình khám phá những mặt trái và mặt phải của vận may trúng số độc đắc. Hai câu chuyện, hai số phận, hai bài học sâu sắc về luật nhân quả và tầm quan trọng của việc tu dưỡng tâm đức. Trúng số độc đắc, như chúng ta đã thấy, không phải là chìa khóa vạn năng dẫn đến hạnh phúc. Nó chỉ là một cơ hội, một bước ngoặt, cơ hội để bạn xây dựng cuộc sống tốt đẹp hơn,
nhưng cũng là cơ hội để bạn tự nhấn chìm mình vào vực sâu của tham lam dục vọng. Lộc trời thực chất là một phép thử, một bài kiểm tra về nhân cách, trí tuệ và sự tỉnh táo của mỗi người. Như lời Phật dạy, phước báo đến từ lòng thiện, từ sự tu tập, từ việc tích đức hành thiện. Tiền bạc chỉ là vật ngoài thân, nó không thể mua được hạnh phúc đích thực nếu tâm hồn ta vẫn còn đầy tham sân si. Sự giàu sang vật chất chỉ là một phần, hạnh phúc thực sự đến từ sự bình an nội tâm, từ tình yêu thương gia đình, từ sự sẻ chia với cộng đồng. Giác ngộ đường mong rằng, thông qua video này, các bạn đã có thêm những chiêm nghiệm sâu sắc về cuộc sống, về ý nghĩa của sự giàu có và hạnh phúc.